Rồi vớt ra. Mình vớt ra có làm gì cái nước lèo nữa không chú? Không, nước lèo như để vậy luôn. là để vậy luôn. Đó. Các gia vị ở đây là quán là tự làm cái nha. Tấp mỡ là bây giờ đang thắng nè. Rồi tấp mỡ, teo héo còn nhiều đây đây. Có bán quen rồi. Dạ. Nó cái gánh thì nó hơi sườn sườn chút xíu. Lúc mà nghỉ ở ngoài chợ á, cũng về đây thì Duyên cũng bán suốt chứ không có nghỉ. Dạ. Đâu có nghỉ ngày nào đâu. Là bên Lê Thị Duyên cũng là cái gánh không luôn. Là cái gánh. Không phải là cái xe này. Dạ. Hi, xin chào cả nhà, Gia Phú, Gia Mèo. Rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện tại thì Phú đang ở chợ Bến Thành. Như mọi người có thể thấy thì đến nay thì hiện tại chợ Bến Thành vẫn còn buổi sáng rất là tiêu điều. Chưa có nhiều người thuê mặt bằng để bán lại. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn một món ở chợ Bến Thành. Nhưng mà không phải ở chợ Bến Thành. Đây là một món ăn rất là quen thuộc của những ai ở khu vực đường Lê Thánh Tôn, chợ Bến Thành này, quận Nhất. Đó là sao ta? Món bún bò viên của cô Dậu. Cô bán lúc trước ở hình như là địa chỉ 144 Lê Thánh Tôn này nè. Nhưng đã từ lâu rồi cô không còn bán ở đây nữa và tụi mình đã phát hiện ra cái chỗ mới của cô. Thì bây giờ là ai đã biết rồi thì bây giờ chúng ta cùng theo dõi để biết được cái vị trí mới của cô. Còn ai chưa biết thì chúng ta cập nhật thêm một cái địa chỉ mới nha. Bây giờ chúng ta sẽ đi qua đó. Lại một buổi sáng trời trong nắng đẹp để tác nghiệp. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tấp vào một quán ăn nhỏ nằm khuất bên góc đường Vĩnh Khánh, quận 4 với cái tên Gánh Bò Viên. Nói đúng ra, tên món ăn nghe qua thì cũng không lạ lẫm gì, mặt tiền quán cũng không quá nổi bật, ngoài 4 con chữ đỏ in hoa đầy kiêu hãnh: cô Dậu 60 năm. Nhiều đó thôi cũng là quá đủ để trải nghiệm rồi đúng không? Chúng ta từng ăn qua khá nhiều lần món hủ tiếu, mì hay phở bò viên, thì đối với món bún bò viên này là một sự kết hợp mới mẻ và thú vị của bún tươi với bò viên kèm gân hầm và nước dùng trong vắt với giá chỉ 35.000 một tô, một mức giá khá là hợp lý so với mặt bằng chung. Tìm hiểu kỹ mới biết cái tên quán xuất phát điểm đúng theo nghĩa đen là từ gánh bún bò viên của cô chú Dậu thời mới lập nghiệp. Dần dà đi lên từ vỉa hè rồi trở thành quán như hiện nay. Người ta nói phi thương bất phú, cái nghề buôn bán hàng quán đồ ăn thì ôi thôi, đủ cả hỉ nộ ái ố. Thuở ban đầu, cô chú bán ở địa chỉ 144 Lê Thánh Tôn, quận Nhất. Sau chiến dịch dọn dẹp vỉa hè thì lại dời qua quận 5, nhưng rồi lại vướng dịch Covid. Sau đó, cô chú lại trả mặt bằng, dời tiếp về Lê Thị Riêng. Cũng may còn trụ lại được và đủ điều kiện để mở thêm chi nhánh thứ hai này. Cái nghề bán bún bò viên này dù gì cũng ngót nghét 60 năm, không chỉ đơn giản là cái cần câu cơm của cô chú mà đã trở thành cái duyên, cái nghiệp. Nay hai mấy đầu điểm bạc cũng đến lúc phải nghỉ ngơi và truyền lại cho anh Hùng đứng bán. Thôi, chúng ta cùng quay lại tô bún bò viên mình gọi nha. Sợi bún tươi dai cùng với nước dùng nóng bừng bừng khói. Màu của tô bún đơn điệu không gì khác ngoài sắc trắng của sợi bún và xanh của hành rau. Hóa ra nó càng làm nổi bật hơn độ trong vắt của phần nước dùng. Topping của bún cũng chỉ có bò viên và gân hầm mềm, nhưng dai có, giòn có, mềm cũng có, ăn kèm với chén tương đặc trưng nhà làm quả là khác biệt. Cả một tô bún không hề đậm mùi bò, ngậy vị mỡ hay ngọt gắt của đường, mà động lại đó là sự đậm đà, thanh tao khó diễn đạt. Một món ăn
không lạ cũng chả quen, nhưng mang lại sự no nê rất nhẹ nhàng, tròn trịa. Người thực khách với khẩu vị tinh tế, yêu thích hương vị tự nhiên và cái bụng khỏe, dễ chừng sẽ húp trọn 2 tô trong một lần đầy thỏa mãn. Với bọn mình, lần tình cờ ghé qua này quả thật là xứng đáng. Ok, chúng ta đã đến địa chỉ bán bún bò viên của cô Dậu ở địa điểm mới, cô Dậu tái xuất giang hồ. Hiện tại thì chắc là mình sẽ lấy cái địa chỉ đúng là 531 Vĩnh Khánh, kế bên Ủy ban. Đây, bây giờ chúng ta đi vô đây. Tại vì nó nằm ở trong đây, cái địa chỉ nó bị nhảy nha cả nhà. Đó, gánh bò viên cô Dậu 60 năm. Mời cả nhà cùng xem tiếp, đừng quên bấm like, share cũng như là ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Ok, tới đây rồi thì Phú mới biết thêm là có 2 chi nhánh. Thì nếu mà ai ở gần đường Lê Thị Riêng, chúng ta có thể ghé cơ sở 1 149/13 đường Lê Thị Riêng, phường Bến Thành, quận Nhất. Bên đó thì bán vào lúc 6 giờ sáng đến 9 giờ rưỡi tối. 9 giờ rưỡi sáng. Còn chi nhánh 2 là đây, kế Ủy ban, phường 10, quận 4, đường Vĩnh Khánh. Địa chỉ là buổi chiều bán từ 3 giờ đến 12 giờ khuya. Thì bây giờ là 3 giờ là bắt đầu bán, nhưng mà trước khi chúng ta cùng xem thì mời cả nhà lui lại một thời gian chút xíu, chúng ta xem một số quy trình chuẩn bị của cô Dậu. Rồi đây nè cả nhà ơi, thì cả nhà là cô Dậu. Thì đây là một cái điểm đặc trưng của quán của cô. Tức là bây giờ là coi như là cô trộn trước luôn. Trộn trước. Là tới mấy giờ là mình sẽ bán cô? 3 giờ chiều. 3 giờ chiều mới bán rồi. Giờ làm như là do mình làm từ từ món. Dạ. Từ tới giờ đó là tới 12 giờ là cũng xong một phần. Dạ. Tới mình ăn cơm. Ăn xong cái mình nghỉ trưa. Dạ. Nghỉ trưa xong 2 giờ xuống dọn dẹp. Nó rồi sắc chanh sắc ớt. Dạ. Cô cũng làm sắc chanh sắc ớt rồi cái mình để đẩy xe giá. Mình để tới trưa, nhưng mà cái cọng nó không có hư, nó không có bị cái gì trơn á. Yeah. Ngon lắm. Này mỡ này, cái này là mỡ hả? Này mỡ cho nó thơm, này mỡ này mỡ hành phi á con. Dạ. Nó lăn làm nó là cái đó mình thắng xong là có được mỡ là mình xài luôn. Mỡ này đúng rồi đó. Nó mình đổ dầu cũng được, mà thôi giờ mình có mỡ thì mình xài mỡ cho nó thơm hơn. Dạ. Đây cả nhà ơi, hồi nãy hụt cái hủ tiếu. Cái hủ tiếu đúng rồi. Hủ tiếu. Đó, bây giờ mình quay cái mì. Đó, trụng. Nãy giờ mọi người xem sẽ thấy là sẽ có nhiều cái điểm lạ so với mấy lần mà chúng ta quay chế biến. Đổ nước. Đó. Rồi nhà thấy cái dáng của cô là gánh mấy chục năm, gánh nhất là còng lưng. Nãy cô có chia sẻ vậy là xong đó. Dọn giống nãy cho nó không có bị dính, cho nó không đừng dính, chứ còn không trộn nó không ngon. Đúng rồi á, cô thích hành diễn, hành chi cô sắc xong nó con trộn hả, hành nó ngon lắm. Dạ. Nó không phải như phở nó có cục đầu của cô là không bao giờ có. Cắt nhuyễn gì cũng mệt quá cô. Mệt cái đâu mệt, mình quen rồi. Trời ơi, cắt nhiêu năm bây giờ nhắm mắt con cắt được. Con thấy người ta cắt cũng phải cái hàng nó bự không, mà cô cắt quen này, hàng kia dấu tay này sau bị trời ơi nó ăn quá. Cô sắc thành phải bầm. Người ta sắc không có bầm. Giờ bán này cô lâu lâu có nhớ hồi bán ở Bến Thành không? Trời nhớ chứ. Mà Con bây giờ nó căng. Rồi mấy người ngoài chợ nó vô kiếm chứ. Dạ. Đó, bán sáng thì nó vô kiếm, ở này thì nó cũng vô kiếm. Dạ. Quen rồi. Ai từng là tín đồ của cái gánh bún bò viên của cô Dậu ở chợ Bến Thành, Lén Tôn, đường Lén Tôn. Thì bây giờ có thể mọi người đã tìm ra được cô ở đâu rồi ha. Nước ngoài cũng có đó. Mấy người ăn xong đi về vô qua nước ngoài. Người ta về nước người ta cũng kiếm ăn. Quen rồi. Dạ. Ở đây thì mọi người có thể thấy là có hành ngò, hành,
rau thơm, rau muống, hẹ, ngò, gai, rau muống, hẹ nữa, có hẹ chứ, giá nữa. Đó. đủ thứ nè, hẹ nè, ngon lắm. Trộn lên cái thau rau dồn ngon lắm. Nó không phải như bún riêu đâu, bún riêu nó để một góc này góc kia con đó, trộn hết. Rồi, sau khi mà cô cắt, cô lặt, cô để trong cái thau bự gì là cô đổ nước vô, cô rửa chung luôn. Đúng rồi. Mà vậy coi như là một nhúm rau là coi như đã được hót vô một cái thấy ngon, đầy đủ hết, không thiếu gì chứ. Có hẹ, trong đây có hẹ nha cả nhà. Đó. Không, mà thường con thấy là người Hoa mình là mới có hẹ thôi đúng không cô? Không biết này cô. Thì quán hồi đó tới giờ cũng trộn hẹ không à. Không có hẹ đâu nữa, nó dòm nó không thấy ngon lành, nó thiếu gì đó. Phải có hẹ, dầu quế, ngò gai. Thường đi ăn món nước á mấy cả nhà thì chúng ta đều thấy là ăn xà lách hay là ăn này thôi. Cái đó là hủ tiếu mà. Hủ tiếu tàu, hủ tiếu thịt đó. Xà lách rồi những cái rau, ít khi nào thấy hẹ. Các gia vị ở đây là quán là tự làm cả nhà. Tấp mỡ là bây giờ đang thắng nè. Một ngày mình bán là mình thắng bao nhiêu chảo? Một chảo. Một chảo này thôi, là đủ xài. Thắng xong này là một lát hồi nữa mình sẽ làm tới hành phi rồi làm tương nữa. Rồi cái tóp mỡ đây mình có phần phải chọn cái loại tóp mỡ. Đúng rồi, mình phải chọn loại tóp mỡ, chọn loại tóp mỡ ngon thì nó mới ra được cái mỡ ngon. Em nhớ là như là có, nhớ đi quay nhiều người ta nói có hình như có loại tóp mỡ gì, mỡ xa. Đúng rồi, mỡ xa, mỡ gái, rồi mỡ chai, nhiều loại mỡ lắm. Nên mình phải chọn lọc mỡ. Mỡ này là của mình là mỡ gì? Mỡ này là mỡ gái. Gái. Phải rửa lại để ráo rồi mình mới thắng. Rồi, tóp mỡ, teo héo còn nhiều đây. Hồi nãy là mấy ký? 5 kg. 5 kg. Giờ này chắc còn có 2 kg thôi. Loại này loại tóp mỡ này nhìn béo nè. Nè làm sa tế đó cả nhà. Phải mọi thứ quay chút cho mọi người cùng xem. Các nguyên liệu gia vị là tự nhà làm hết. Ôi thơm quá. Đây, tới xả. Thơm liền. 3 bịch xả. Tỏi là 1 bịch, xả là 3 bịch. Cái này mới là dữ nè. Wow. Nhìn thôi với lại cái mùi thôi là nó khiến mình rợn rồi. Còn 1 bịch nữa bạn. Còn 1 bịch nữa. Ý dạ. Sẽ tới cay à. Tính đồ ăn cay. Rồi, chiều nay có biến rồi. 1 bịch tỏi, 3 bịch xả, 2 bịch ớt. Tem ăn cay. Ồ cái mùi mùi ớt nó sộc thẳng lên mũi luôn. Này là mình là làm cho 1 ngày luôn hay sao? Không, cái này có xài khoảng tuần lễ. Sang tuần đó. Cái này mới là cái riêng nè. Thường thì ăn ở ngoài thì người ta làm satay, có khi người ta mua ở ngoài sẵn thì nó sẽ tiết kiệm thời gian hơn. Còn như của mình chất lượng thì mình tự làm ở nhà, xài bằng dầu Tương An thôi, Tương An, chứ không có xài dầu lẻ. Rồi tới hành phi luôn. Dăng ông ta té thôi. Đây sẽ bếp điện. Sẽ bếp ga.
Làm gì đi em? Không quậy. Trời ơi làm gì mà sợ nó đau. Không nghe, không nghe. Mạnh lên, mạnh lên. Con không biết làm, con không dám thà. Nhìn giống như nhâm thật. Đây làm này nè. Đó, tại vì nó mới ngon đâu nó. Cái gì nó mới tới. Chứ con xào chậm quá ở dưới nó khét này nó khét đen đen thấy không? Nó dính chảo á. Mạnh mạnh lên. Rồi. Con nói mạnh lần trước đi. con không dám, con sợ lỡ mạnh quá cái nó đi luôn. Nó đi luôn là chết luôn. Rồi, chúng ta đổi qua nhân vật chính thứ hai, chú Vũ. Chú Vũ là coi như là đảm nhận cái khâu. Đúng rồi, chú là chuyên về nấu cái nồi nước lèo này. Đây là một cái điểm đặc biệt thứ hai của quán, tức là theo như con biết là chú có chia sẻ sơ sơ đó là coi như là nước lèo là chỉ nấu từ gân thôi hả chú? Đúng rồi, nó chỉ nấu từ gân. Rồi. Đây, thấy không? Cái phần gân này. Này ở quê ở đâu chú? Chú ở Long An. Dạ. Nguyên Cần Chuột ở Long An. Dạ. Đó. Đây. Thấy không? Wow. Đó. Nước lèo ăn coi như là chỉ toàn là gân không? Chỉ toàn là gân không. Không thêm một cái gì hết, nó chỉ là từ gân thôi. Con thấy người ta nấu còn có xương này nọ, Đúng chú rồi, như xài gân nấu thôi. Của chú thì đặc biệt là chú riêng biệt với người ta là chú không xài xương, mà đây cái nồi này là cả chục ký gân trong này. Này là bán coi một buổi chiều đến tối luôn hả chú? Đúng rồi, chú bán 3 giờ chiều. 3 giờ chiều tới 12 giờ. Dạ. Nhưng mà thật sự là 12 giờ có nhiều khi 10 giờ mấy là hết rồi. Dạ. Đó mình cái thời gian cho nó rộng rãi đó. Cái gân này gọi gân gì chú? Nó có nhiều loại gân. Nạm có. Nạm có. Cái này là chủ yếu là nạm thôi. Nạm. Này em thấy có cái miếng gân có vàng vàng. Đó là nạm thôi. Phải mua đúng loại gân này. Dạ. Nó mới ngon. Chứ còn nếu mà mua mà gân nạc không hoặc là mỡ không hoặc là tái không thì nó cũng không có ngon. Dạ. Chú nhớ cái gì không em? Dạ, với bọt. Cái là cái bọt của cái thịt bò mà nó ra đó. Dạ. Cái chất nước thịt bò. Đó. Tại vì cái loại bò viên này là không thể ăn nước béo được, không giống như phở. Dạ. Phở thì người ta cần nước béo nhưng bò viên thì không sử dụng nước béo. Tại vì nếu mà sử dụng nước béo thì nó sẽ không ngon, nó sẽ có cái mùi của phở. Dạ. Tại phở người ta thường người ta dùng nước béo, còn mình không có dùng nước béo nên mình bỏ cái này. Nó cực có cái này là phải canh hoài. Dạ. Thấy không? Khi nào mà nó ra hết tất cả những cái mỡ bắt đầu nó mới ra cái chất ngọt. Dạ. Chứ còn nếu mà để mỡ thì nó ăn nó sẽ bám với miệng. Dạ. Nó không ngon. Quên chia sẻ cho cả nhà, đây là chú là người Hoa nha cả nhà, cho nên là cái coi như là nấu là coi như là theo kiểu người Hoa luôn đúng không chú? Đúng rồi. Tại vì cái này là của người Hoa. Dạ. Cô là người Hoa, còn chú là người Việt biết không? Nhưng mà cái công thức này là 3 vợ. Dạ. Tức là 3 vợ chiều lại. Tại vì để cho chú đứng chú nấu. Cái này thì mình có phải vớt hay cứ để vậy chú? Không, phải vớt chứ. Dạ. Rồi mình phải canh khi nào mà nó mềm á, nó gần mềm á thì mình phải vớt ra. Bao lâu chú? Thì tùy theo cái thời gian mà mình nấu nhiều hay ít. Dạ. Đó. Cái lượng này á thì nó coi như nó chất lượng chỉ sơ thôi, chứ xài sơ thôi. Gia vị mình chỉ nêm sơ thôi, tại vì cái này nó quá nhiều gân, quá nhiều. Dạ. Thấy không? Không có phải sử dụng cái đường bột ngọt thì chỉ phần nào thôi. Rồi, vớt ra. Mình vớt ra có làm gì cái nước lèo nữa không chú? Không, nước lèo như để vậy luôn. Là để vậy luôn. Mùi gân thơm quá. Mà chắc cũng phải có nêm một ít gia vị đúng không chú? Chứ không hẳn là nấu từ gân. Mình nêm một ít muối. Dạ. Để cho nó có cái độ đậm đà hơn một chút. Dạ. Cái gì nữa là thêm một ít ngọt, đúng không? Dạ. Chính là cái nước ngọt của gân nó ra. Dạ. Wow, cả nhà giờ nhìn cận à, thịt vớt ra, khói nghi ngút. Qua hình là bớt rồi á. Này ngùn ngục luôn. Rồi, gân đã nguội. Cái này nguội cũng còn hơi nóng biết không? Cắt hết luôn hả cô? Hả? Cái nào mềm mình bỏ ra, còn cái nào nó cứng á thì mình hâm lại chừng nửa tiếng hồ. Chứ mà con hâm nhiều quá lâu quá thì nó sẽ nhạt. Dạ. Coi như công đoạn cái này phải
Cái này như là mình vớt ra xong nè, đó. Dạ. Rồi mình cái miếng nào bự đó mình chia đôi ra. Rồi như là công đoạn cắt này là cũng là để kiểm luôn lại cái nào cứng là hầm Đúng, thêm cho nó chính mềm xác. luôn. Chứ con bỏ vô hầm hết, có nào con đâu biết cái nào mềm cái nào cứng đâu con. Dạ. Đó, thấy không? Nè, cái này mềm là bổ qua này. Hồi nãy Phú tưởng á cả nhà là nấu ra gì nè, để tới chiều là cô tới đâu cô bán tới đó cô xắt. Trước này mềm nè, nắng trước nè. Dạ. Cái nằm nó mà cứng á, thì để lại. Nhưng mà bán sao? Cắt trước gì đỡ tốn thời gian. Chính xác. Đó, mềm nè. Nó nhỏ nè, con cắt trước nè. Đó, thấy chưa, đồ qua. Bò viên thì lần này không có quay cho cả nhà được, chiều mình mới quay nha, tại vì cái nơi làm bò viên thì nó ở hơi xa xa, không có quay được. Coi như là nguyên liệu là coi như ở đây cô bán là chỉ có gân và bò viên thôi, đơn giản thôi cả nhà. Sơ sài thôi. Vậy chứ mấy chục năm rồi ghi dấu ấn. Mấy người ở nước ngoài cũng không nhớ cô, thấy về nó cũng ghét. Rồi vậy là xong rồi, một buổi sáng chuẩn bị vất vả, bây giờ là bán thôi đúng không cô? Cô bán không? Vậy chắc là bây giờ trước khi bán thì để con xin phép con hỏi cô một tí xíu để chia sẻ cho những mà vị khách thân quen hồi trước của cô á. Được thôi. Dạ. Từ lúc là cô bán ngoài đó là cô nghỉ mà bán ngoài đó là bao lâu chưa cô? Cũng 6-7 năm. 6-7 năm. Rồi bây giờ vô đây là nhiều Không, khách. lúc mà nghỉ ở ngoại thì bán ở Chánh 1. Dạ. Ở đường Đinh Thị Duyên á. Dạ. Đúng không? Bán ở đó trước xong rồi. Rồi bây giờ như là nó kiếm được cái chỗ thì lại đưa lại cho nó bán lại này. Cái này là trình độ 3 rồi đó. Dạ. Cái chi nhánh 2 của nó. Chi nhánh 2, dạ. Đó. Đó. Thì mấy cái khách quen giờ là có bị mất bớt không cô? Như cũng có một số đi nước ngoài. Dạ. Vô đi con, vô ngồi đi con. Có khách. Có một số đi nước ngoài. Nước ngoài người ta về người ta cũng còn nhớ, người ta cũng ghé. Dạ. Nhưng mà ở chi nhánh 2 này chắc cũng chưa Chi nhiều. nhánh 2 này cũng mới bán. Ngày mai là đúng 1 tháng thôi. Dạ. Coi như là bây giờ là buổi sáng là cô làm về cái gọi là cô với chú là làm những cái nguyên liệu. Đúng rồi. Buổi chiều bây giờ là cô chỉ chạy vòng hoài thôi. Dạ. Tránh là của thằng trai. Dạ. Đó. Bây giờ là cô nghỉ hưu rồi. Về hưu rồi, rồi già rồi. Về hưu cũng là mấy năm rồi. Dạ. Năm nay cô bao nhiêu? 70 đúng. 70. Rồi. Đó, vậy bây là con chắc là nhưng mà một tí nữa con nhờ cô làm cho con bún bò viên cho tính tay cô làm đi. Cô làm dạ hả? Cái tô đó thôi tô của con thôi. Ok cả nhà ơi, thì bây giờ đây là người bán chính, cô là cô chạy vòng ngoài. Thì hiện nay là em thấy là chỉ có 2 giá đúng không anh, 35 và 40. Đúng rồi. Đó là bún và có hủ tiếu, có mì nữa để mọi người có thể thưởng thức. Ngoài ra ở đây anh có một cái món cũng nhìn đọc rất là ngầu, hủ tiếu đen 40.000. Thì cái món này là của anh, chỉ anh làm được thôi. Cái món này thì bây giờ là em chắc nhờ anh làm cái tô hủ tiếu đen trước đi, rồi lát hồi nhờ cô làm tô bún bò viên mình coi. Đó. Sợi hủ tiếu này coi như là hồi sớm mình xem rồi cả nhà, là đã trộn sơ rồi, bây giờ là trộn thêm một lượt nữa. Cái này là ăn khô đúng không anh? Đúng rồi. Mỡ. Đây cái sốt đen. Hành phi tớp mỡ. Và một chén súp. Bò viên mình cứ thả trước vô trong đó. Cho nó nóng gì. Đó. Rau trùng riêng.
hủ tiếu đen. Giờ cô bán quen rồi. Dạ. Nó cái gánh thì nó hơi sườn sườn chút xíu. Lúc mà nghỉ ở ngoài chợ á, cũng về đây Thị Duyên rồi cũng bán suốt chứ không có nghỉ. Dạ. Đâu có nghỉ ngày nào đâu. Là bên Lê Thị Duyên cũng là cái gánh không luôn? Là cái gánh. Không phải là cái xe này. Dạ. Bán gánh thì cô mới bán quen, còn đây là cô sườn sườn. Quen là tại cái này nó hơi sườn sườn chút. Là sẽ bị chậm đúng không cô? Đúng rồi đó. Chút trà cô bún nó còn ít rồi. Sao cô? Bún con hơi ít rồi. Dạ, cô thêm. Cô trụng thêm. Ít không? Nhiều không? Nhiều ít không? Cô bán đúng cô bán vậy đó. Cô thêm bao nhiêu con ăn đi. Đừng thêm con gì hết. Thấy con quen lắm mà không biết ở đâu nữa. Thấy con quen lắm. Cô có coi phim không? Đó. Nhiều khi cô thấy con trên phim á. Thấy quen thì là quen luôn mà không nhớ ở đâu đó. Tại mới nói hồn này nói trời ơi, cái anh này quen ghê thôi. Vậy bún bò viên tô 35 là vừa có giờ bò viên giờ có gân rồi đúng không cô? Cho không tô đặc biệt nè. Này đặc biệt nha. Dạ tô này là này tô đặc biệt. Tô đặc biệt này là bao nhiêu? Cho con 40 đi. Rồi đó, tô này 40 nhiêu? 45. Còn 35 là mình sẽ như thế nào cô? Khoảng mấy viên bò viên? Bớt lại mọi thứ viên đúng không? Không, nó chứ bớt lại một viên thôi. Cái này cho con thêm viên vô. Dạ. Cái này cho thêm thôi nha cả nhà. Phải chắc nước này da. Dạ. Mình bỏ nước này da xong rồi mình đổ nước nó mới vô cho nó nóng gừng. Rồi khách nó ăn lại tới là mùn hút vô nó không có nguội thịt. Dạ. Con biết không? Bò viên mình bỏ vô đây nè. Đó. Rồi cô chan thêm nước đi. Cô có chan thêm nước không? Đó. Chắc bớt nước cho thêm nước. Vậy hả? Tại vì nó đầy quá. Dạ nó rồi. nóng quá mình đổ da không có được. Rồi cô chắc đi, cô chắc đi. Chắc hả? Chắc xong nè không đó. Hồi nãy con tưởng là nước lạnh đấy chứ. Không nước đều của người ta đấy. Con tưởng là nước lạnh để giữ cho nó nước lạnh nó không có thấm thật. Dạ. Cái này con phải nướng vô. Nó nấu được nước mấy bữa trong đó. Như vậy là coi như là cái bò nó cũng hầm thêm được một lượt này nữa. Còn cái bò viên thì sao cơ? Bò viên là mình bày mình để đá gì để giữ nó tươi. Cái này giữ nó tươi. Dạ. Còn bây giờ con bỏ ra tủ thì nó có cái hơi nóng đó. Dạ. Nó không ngon. Vậy hồi trước là bán gánh là cô để nó đâu? Ở trong cái xô nè. Trong xô con bỏ nước đá trong cái xô này nè. Dạ. Bỏ vô này bịch rồi cái nước đá này lên cho nó tươi thật, nó giữ lại cái hơi lạnh á. Những cái tủ này nhớ hồi nhỏ ở nhà bán cốc ổi mí ghim. Đúng rồi, bán ổi mí ghim. Có ổi mí ghim có phân nửa này thôi. Dạ. Bự dữ vậy. Đúng rồi, rau câu nữa. Cái này rau câu thì có. Đó thì cái hồi đó cô nằm bán. Con mới thấy một cái xe bò viên như vậy. Nó tự đặt. Dạ. Ok, bây giờ mình làm nước sốt chấm nha cả nhà. Đặc biệt cái này có cái tương nhưng mà cái tương mình không quay được tại vì công thức bí mật của chú. Rồi, thả 2 cái vô. Đà. Giống tương phở đó cả nhà. Nó không có ngọt nhiều. Đây, sa tế hồi đầu nhìn thấy ngon quá, tôi cho một muỗng luôn. Đó. Rồi. Ok, Gia Phú xin mời cả nhà cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức bún bò viên cô dậu và hủ tiếu đen của anh Hùng. Thử cái hủ tiếu đen nha, mục đích chính là cái bún. Mà thấy cái hủ tiếu đen là lạ mình ăn. Đó, ở nhà nhìn thấy á, cái sốt anh bỏ vô nhiều và nó thấm hết cái sợi hủ tiếu luôn. Nước lèo thì chung rồi, lát hồi mình thử chung với cái bún luôn. Sốt mặn ngọt nó vừa phải đó nha. Sợi tiếu mình mềm, đừng có độ dai, không có bị bở, mềm trơn, nó mềm mại. Cái này xịt tương ớt, tương đen vô này nọ nữa. Thôi tương đen cái vị nó có rồi, mình không có xịt tương đen, mình xịt tương ớt vô. Tiếu khô trộn này ăn ngon nha.
Ok, giờ mình thử nè, mình nghĩ qua tô bún luôn. Ok, mình ăn hết hủ tiếu, mình chừa nguyên chén nước lèo. Hủ tiếu ăn không vẫn ngon. Giờ là Phú nếm thử nước lèo nha cả nhà. Nước lèo đó, cái nước nó trong. Nào là đang nếm thử cái chén nhỏ, bây giờ mình nếm thử chén bự luôn. Cái tô mà có bún á, thì cái nước nó sẽ nhạt hơn đi một tí, nước lèo nó sẽ ngọt thanh, nhưng mà cái hậu nó vẫn có cái vị, nói chung là có cái độ ngọt. Hồi nãy mặc dù bún được trụng trong cái nồi nước lèo, lúc sớm chú có nói với mình mà lúc đó mình quên quay cho cả nhà, rất là trụng nhưng mà cái nước không có bị chua. Đó, bây giờ mình phải thêm vô cho cái nước lèo nó đậm đà hơn nha. Đó, thêm về vô nhân phở rồi đó. Bữa Phú quay cái bún này thì cũng có một bạn comment là đừng có cho mấy cái này vào, ăn sẽ mất vị bún. Nhưng mà cái này tùy khẩu vị của mọi người, mà mình thấy bỏ vô thì nó cũng đâu có ảnh hưởng gì mấy đâu. Ăn phở chúng ta cũng vẫn bỏ những cái này vào. Bún với hủ tiếu thì có thể sẽ ít á, mình thấy là vậy. Nên có gì cả nhà nói anh cho thêm. Sa tế nó cay thơm rồi. Đây, bò viên đặc trưng của quán. Giòn rồi đó, thơm, cái mùi bò thơm than thoảng. Đây, chấm vô. Đó. Ê quên, ăn mà không có rau gì. Rau nó mới có thêm vị. Có hẹ nha. Chà, ai không ăn hẹ được hơi khó rồi nha, tại vì rau nó nằm ở trong đây luôn. Gừng. Hôm mà hồi nãy hôm nay Phú cũng thấy lần đầu Phú cũng thấy là nấu nước lèo mà không có sử dụng xương mà chỉ sử dụng gân. Lạ hơn. Trời, nó gân nó mềm nhưng mà nó vẫn còn cái độ sật. Đặc biệt Phú lại là một người thích ăn gân nữa. Vừa có cái dạng gân mà nó nhũng nhũng, vừa có cái dạng gân nó sật sật, và vừa có cái gân nạm luôn. Chấm phải nói là cái sốt, cái tương ở đây ăn chấm đã vô cùng. Tương đen, tương ớt với sa tế nó hòa quyện lại, nó cay, thơm, hậu, ngọt. Ok, xin phép cả nhà luộc miếng cuối nha. Cái tô mình nãy ăn là tô đặc biệt nha. Tô 35 này nó sẽ bớt đi một viên. Thỏa mãn. Rồi. Ok, vậy là xong. Ngày hôm nay chúng ta đã tìm được bún gánh bò viên cô Dậu 60 năm ở chợ Bến Thành. Nếu ai đã từng là khách quen của cô mà không biết cô đang ở đâu thì bây giờ mọi người đã có 2 địa chỉ để có thể nếm lại cái hương vị của cô rồi ha. Với những ai mà chưa biết của cô thì mình sẽ xin miêu tả. Nói chung là bò viên thì giòn giòn, sật dai dai. Gân thì ăn vẫn có vị ngọt nè, có béo béo rồi vừa có sật mà cũng vừa có nhũng nhũng nữa. Nếu mà ai mà dạng mình thấy có nhiều người mà không thích ăn phở vì cái mùi nó quá nồng,
thì có thể nói mình miêu tả ở đây thì cái vị này nó sẽ có một chút xíu thân là mùi giống phở, nhưng mà cái mùi nó nhẹ lắm. Thì nếu ai mà có thể thích hương vị phở, mình có thể nếm thử hương vị ở đây xem như thế nào nha. Rồi tương này nọ, tất cả nguyên liệu gia vị đều tự làm, ăn rất là thơm ngon. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà.